Ừ. Có một con chim đang đậu ở dưới sàn này. Đây, anh đang quay này. Đây, kiểu mình đang tập chuyển. Anh lại gần nữa nhưng mà anh không sợ nhá. Anh là nhìn. Hả? Đấy. Ừ. Đã quay sát vào sàn luôn. Gọi Zalo đi, gọi Face đến xem. Mình sờ đầu nó được. Đấy là sờ đầu nha. Quay lưng bỏ đi. Tìm sâu. Bây giờ